Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách trồng cải từ cây cải. Cái loại cải nào mà cây có cái tàu lá như thế này ha? Loại cải nào mà cây có thân cây hoặc có cái tàu lá như thế này? Thì sau khi mình mua ở chợ hay siêu thị về ha, thì mình có cây cải như thế này. Thì mình sẽ hái cái tàu lá này xuống để mình sử dụng ha. Bây giờ mình bẻ nó xuống như thế này. Nhiều khi nó hơi dính thì mình lấy cái dao mình cứa nhẹ tí xíu ha. Đó, mình hái cái tàu lá như thế này. Nắng nó chói vào cửa sổ, nó hơi chói xíu ha các bạn ha, thông cảm nha. Thì mình hái cái tàu lá nó xuống như thế này để mình lấy cái lá này mình sử dụng đi ha. Đó, mình lấy lá mình sử dụng. Đó, mình cầm cái cây thẳng và mình bẻ nó xuống như này, lật nó xuống ha, cầm sát với mình lật nó xuống như này. Đó. Thì sau khi lật mình cũng đồng thời mình khứa nhẹ cái này. Khứa nhẹ thì cái thân cây nó hơi. Đó. Ok. Nó mình bẻ nó xuống. Mình cứ hái ha, mình hái hết lá luôn, mình hái hết lên đến khi còn lá nhỏ xíu bên trong á, mình hái hết những lá lớn nha. Cây cải nó sẽ lớn, nó nhiều tàu lá như thế này, mình cứ việc hái hết những cái tàu lá lớn bên ngoài đi, hái hết những cái tàu lá lớn bên ngoài đi ha, thì nó sẽ còn lại cái cây cải nhỏ xíu như thế này. Thường thì mình hái luôn cả những cái lá lớn này các bạn, hái luôn. Nhưng mà tại cái cây này mình đã làm qua rồi, mình lấy cây này mình làm ví dụ cho các bạn. Thì mình hái luôn, lúc mà mình hái cái cây cải lớn này, mình hái hết những cái tàu lá lớn ha, mình hái hết khi nó còn nhỏ. Thì đây mình lấy thêm cây nữa mình làm ví dụ. Đây, xin lỗi. Thì mình hái tới cây cải nó còn nhỏ như thế này, thì mình hái hết những cái lá lớn bên ngoài, thì bên trong nó sẽ còn lại những cái lá nhỏ như thế này, và nó còn cái cùi của cái cải như thế này ha, còn cái cùi của phía dưới cải như thế này. Nắng quá ha. Đó. Thì sau khi cái cây cải lớn như thế này, các bạn hái hết tàu lá để sử dụng, thì nó còn lại cái cùi cải và còn lại những cái lá nhỏ như thế này. Thì bắt đầu các bạn sử dụng bất cứ cái gì mà các bạn có thể tận dụng trong gia đình mà có thể chứa nước ha. Các bạn bỏ nước vào, nước mát ha các bạn ha, nước ấm, nước mát thì cũng được, đừng lấy nước quá lạnh, đừng lấy nước quá nóng, bởi vì quá lạnh quá nóng có thể làm chết cây cải đi. Thì mình bỏ cái cây cải vào trong nước như thế này. Nhưng mà khi bỏ nước vào, các bạn nhìn đi, mình bỏ nước ít thôi. Ví dụ như cái cùi của cái cải như vậy, mình chỉ bỏ nước vào nó lên khoảng chút xíu, khoảng chừng 1cm của cái cùi cải thôi. Tùy theo cái cùi nó dày nó bự thì mình làm chẳng hạn như cái cùi cải nó bự cỡ này, mỗi cây cải nó hơi khác nhau ha các bạn, thì mình tùy cơ ứng biến chút xíu chứ mình không có làm chính xác y chang 100% ha. Thì ví dụ như mình hai cây cải đây, cái cùi này nó hơi mỏng hơn, nó nhỏ hơn nè, thấy không? Nắng quá chói quá, thấy không các bạn, xin lỗi nha. Đó, cái cùi cải phía bên tay này của mình nó hơi mỏng hơn, thì mình bỏ nước vô nó thấp hơn chút xíu. Còn cái loại này cái cùi nó hơi cao hơn xíu nè, thì nếu như mà mình bỏ nó chung một chỗ thì mình phải đi theo cái cùi này, mình bỏ nước 1cm thôi ha.
chứ mình không theo cái này, bởi mình bỏ nước nhiều quá nó ngập nó sẽ úng cải. Thì mình ví dụ mình bỏ nó chung vô này vậy đi, ví dụ đi, một cây lớn và cây nhỏ thì mình để chung vậy đi. Nhưng mà cái cây này lá này tại vì mình đã làm qua rồi, nó mọc lên rồi đó, cho nên nó hơi lớn. Thì bây giờ mình không lấy cái này đi, ví dụ vậy làm các bạn chóng mặt. Thì mình ví dụ cây này đi, đó mình bỏ nước vô, khoảng 1 cm, mình để như thế này khoảng chừng mấy ngày, vài ngày, 1 tuần ha, thì các bạn sẽ thấy như thế này. Đây là nguyên cái chậu cải mà mình đã làm, mình chưa có đưa vô chậu đây ha. Đó, thì lúc mà mình để trong này các bạn, thì cải nó sẽ mọc rễ. Đó, các bạn thấy không? Mình hái mấy cái lá lớn hết mình sử dụng ha, thì nó còn là cái cùi phía dưới nè, cùi cải phía dưới và những cái lá con nhỏ ở trong, thì mình để vô trong nước, các bạn thấy không, rễ nó mọc, thấy không, rễ mọc dài thằng lòn luôn. Thì đồng thời khi mà rễ nó ở dưới thì rễ mọc, nhưng mà ở trên thì lá nó lại to ra. Đó, lá nó cũng mọc to ra, mọc nhiều ra. Lúc mà mình hái thì lá nó còn có tí nị chứ nó không có nhiều gì đâu. Giờ nó mọc sum xuê luôn, thấy không, lá cải nó mọc sum xuê ra nè, ở dưới rễ cũng mọc luôn. Đó, mọc quá trời nè. Rồi mình cho các bạn coi cây này nữa. Dính nhau quá. Cây này còn mọc bông nữa nè, thấy không, nắng quá hơi chói nha, anh đưa hướng này đi. Đó, cây này nó còn mọc bông nữa. Đây là cái bông. Đó, các bạn thấy bông màu vàng không? Đó, lúc mà mình hái thì lá nó ít lắm chứ không có nhiều gì. Bây giờ mà lá nó mọc lên nhiều lên, to lên, mà đồng thời nó còn mọc bông nữa. Đó, thì khi mà nó mọc rễ lên rồi đó các bạn, khi mà rễ nó đã mọc lên rồi thì là lúc mình cũng có thể đưa nó ra ngoài đất. Các bạn có thể trồng chậu, hoặc là trồng ở ngoài sân vườn, hoặc là trồng chỗ nào mà các bạn thích ha. Thì đó, mình đưa ra đất mình trồng. Thì mình đưa ra đất trồng thì mình chuẩn bị đất. Mình khi trồng á, các bạn sử dụng đất xốp mềm thôi ha, bởi vì cây này nó là rễ nó mới mọc, nó là rễ non. Thì các bạn sử dụng đất mà bùn sình nhiều quá thì đất nó nặng quá đó, thì rễ nó sẽ khó mọc, thì nó sẽ lâu mọc, nó sẽ lâu lớn lắm, thì các bạn sẽ lâu có cải mà sử dụng nữa. Thì sau khi cải không, cây nào nó cũng lên rễ hết trơn. Đó, lên rễ, lên trên, lên bông. Đó, một lần á các bạn làm thì các bạn cũng làm nhiều lên, để cho nó có nhiều cải đó thì các bạn sử dụng nó mới kịp, chứ còn làm có 2-3 cây thì nó mọc cũng mình sử dụng cũng không có kịp ha. Thì các bạn trồng chậu hay là trồng ra ngoài sân vườn hay chỗ nào đó các bạn thích, thì khi mà mình trồng vô trong đất á, thì các bạn sử dụng cái mũi dao hay cái gì nhọn á, các bạn môi đất làm cái lỗ, xong các bạn đưa nó xuống nhẹ nhàng để không có bị đứt rễ. Đứt rễ là nó hư, nó sẽ không mọc nữa ha các bạn ha. Thì đây là cách mà mình hướng dẫn chia sẻ với các bạn cách trồng cải từ thân cây cải, từ cái cùi cải. Thì cách này thì mình chỉ hái lá cải ra mình sử dụng, thì mình sử dụng cái cùi đó để mình trồng. Thì trồng như vậy á, thì thứ nhất là cái lá nó còn lại nó đẹp hơn. Thì hôm trước mình cũng có cái movie là mình hướng dẫn làm nói chung là trồng trọt thì nó cũng có nhiều cách lắm, thì mỗi người cũng có thể mỗi người sẽ thích một cách khác nhau. Thì mình thấy cách nào thì nó cũng thành công hết, thì tùy theo các bạn thích cách nào thì các bạn cũng có thể theo cách đấy. Thì cách này thì còn đây là cây cải này á, thì là lúc mình hái lá ra xài á, thì nó chỉ còn lại là mấy cái lá nhỏ giống như lá này thôi, lá con, lá nhỏ như vậy thôi. Đó, mình để trong nước mà hôm nay cái lá con nhỏ xíu này mà nó lên thành còn cái lá xin lỗi, hôm mình thấy thì cái lá nó nhỏ xíu như lá con này, mà hôm nay nó mọc cao và to như lá như thế này rồi. Đó, thấy không, mình sắp có chuẩn bị có cải xài tiếp rồi, thấy không. Đó, thì bây giờ cũng là lúc mà mình đưa ra ngoài chậu để mình trồng đây, thì là chuẩn bị sắp có cải xài tiếp. Đó,
Thì đây là cách mình chia sẻ với các bạn cách trồng cải từ cây cải. Mong là khi các bạn làm các bạn thành công, có nhiều cải để sử dụng để không phải mua nữa. Và khi mình trồng như thế này á, mình chăm sóc tốt, mình bón phân tốt, mình không bỏ hóa chất thì các bạn sử dụng nó sẽ an toàn hơn. Và khi mình trồng tự tay mình trồng á, mình sử dụng nó cũng cảm thấy vui hơn, thích thú hơn khi mà mình hái rau của mình trồng mình sử dụng. Thì mình cảm ơn các bạn rất nhiều đã xem video của mình. Mong các bạn ủng hộ mình và bấm like giùm mình và bấm chia sẻ giùm mình để những người mà mới trồng á thì họ cũng có học hỏi được chút xíu kinh nghiệm mà mình đã học hỏi và chia sẻ. Và mong các bạn cũng đăng ký kênh của mình luôn để có những video nào mới mình cập nhật mới thì các bạn cũng có thể biết và theo dõi để các bạn có thể cũng có thể có những movie mà trồng rau hay trồng cây ăn quả này kia đó, thì có thể có những cái mà các bạn quan tâm các bạn có thể cần đến sau này. Thì cảm ơn các bạn rất nhiều đã ủng hộ mình và xem video của mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều và xin hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình sau, những video sau. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại.